cài lon cài lồn. Ngày xưa, ở gia đình nọ, có hai chị em cùng tên Lon. Vì trùng tên nhau, để dễ phân biệt, người ta gọi là cài lồn chị và cài lồn em. Hai chị em cài lồn, thường xuyên cài lồn. Một ngày nọ, cài lồn ma kêu hai cài lồn chị em tới, đưa cho hai chị em hai cài lồn và bảo hai cài lồn ra đồng bắt cu. Cài lồn nào bắt được nhiều cu hơn, đừng đầy cài lồn, thì sẽ được cài lồn ma thường cho một cái quần xịt dây màu hương cánh sen. Trước khi đi, cái lồn ma không quên dặn hai cái lồn con: lồn chi lồn em phải biết yêu thương nhau, không được cài lồn. Lồn chi là lồn lớn hơn, lồn em là lồn nhỏ hơn, nên lồn chi phải biết che chở cho lồn em. Và thế là hai cái lồn xách lồn lên đường. Ra tới đồng, hai cái lồn bắt đầu cài lồn. Cái lồn chi thì bảo bắt cu bên này sẽ có nhiều cu hơn, nhưng cái lồn em lại bảo bên kia tuy ít cu hơn, nhưng cu nào cũng mập, hai cái lồn không hồi kịp. Cái lồn nào cũng cố cái lồn cho to hơn để giành phần ly lẹ. Cuối cùng, hai cái lồn qua mệt. Thế là, hai chị em cái lồn xách lồn đi hai hướng khác nhau. Đang mày nê bắt cu, bông dưng, lồn em la lên sùm. Nghe tiếng cái lồn em thực thanh kêu cu, cái lồn chi liền xách lồn chạy tới hỏi cái lồn em. Cái lồn em đầu đơn khóc than, kể rằng đang bắt cu thì bị cu căng, hên là con cu căng trúng cái lồn. Cái lồn em tuy không sao, nhưng cái lồn của cái lồn em thì bị tẹt lồn. Cái lồn chi nhờ lời mẹ rằng, phần là cái lồn chi thì phải biết giúp đỡ che chở cho cái lồn em. Thế là cái lồn chi hào cái lồn của mình ra cho cái lồn em xài chung. Hai chị em cái lồn vui vẻ xài chung một cái lồn. Cuối ngày, hai cái lồn bắt được rất nhiều cu, cu đầy ấp tràn trề cả một cái lồn. Về nhà, cái lồn ma rất vui mừng vì lồn chi lồn em không ngại cu căng, lại biết chi ngọt sẽ bùi. Ba mẹ con nhà cái lồn ôm nhau chảy nước mắt mừng mừng tui tui. Cái lồn chi suýt xoa cái lồn em, hên ghê, mềm ti, chi cũng bị tẹt lồn. Và kể từ đó, hai chị em cái lồn không bao giờ cái lồn nhau nữa.